Ok, mọi người, hôm nay chúng ta sẽ làm advanced math nha. Okay, so now what do we have? First question. Câu đầu tiên nè. Q equal to, so basically let me just move this one up here. Okay. Q equal to Cm delta T. Đây là cái công thức mà để tính cái lượng nhiệt phát ra hoặc là lượng nhiệt cần thiết để mà gia tăng nhiệt độ của một cái chất nào đó. Ví dụ nước chẳng hạn, để cung cấp một lượng nhiệt nào đó để mà làm tăng nhiệt độ nó chẳng hạn. Like this is a formula that we use in physics. In order to calculate the amount of energy required to increase the temperature of a material, okay? So what is C? C is the specific heat capacity of the object's material. Cái C nó chính là cái nhiệt dung riêng á. Specific heat capacity của một cái vật dụng, một cái vật liệu, đồ vật nào đó. Nhiệt dung riêng là gì? Thì nếu mà các bạn không nhớ nhiệt dung riêng là gì, nó chính là cái lượng nhiệt cần thiết để mà gia tăng 1 gram của một cái chất nào đó lên 1 độ C. So basically what is specific heat capacity is the amount of energy required to increase to basically increase 1 degree Celsius of 1 gram of a substance. What is M? The M is the mass of a substance. M là cái khối lượng của cái substance đó. And remember, they should all have the same units, okay? Chúng nó có cùng một cái đơn vị nha. Assume that 2000 joules is required to rise the object's temperature by 2 degrees Celsius. Bây giờ cứ coi như là chúng ta cần đến 2000 joule, tức là cái Q á, this is a Q. Cần 2000 joule để mà làm gia tăng cái nhiệt độ của vật thể này lên 2 độ C. Thì nó hỏi what is the specific heat capacity of the material? Nó hỏi cái nhiệt dung riêng C của cái vật liệu là bao nhiêu? So remember, do you remember SI unit, right? So this is called SI unit. Just a moment, please. Okay, so you should be able to see things from this side. Okay. Okay, so here, what is SI unit? The System International. System International, tiếng Pháp thì nó là International System, the SI units. So basically in SI units, we have what? Energy is in joule. Mass, it's in kilogram. Trong hệ SI nó quy định như vậy, đó là cái đơn vị chuẩn nó là cái gì? Khối lượng là kg, năng lượng nó sẽ là joule. Okay, and degree basically what else? Degree can be anything, thực sự là nhiệt độ hay là cái gì cũng được. But normally it's Celsius. Temperature is in Celsius, okay? Độ C. So based on this one, please calculate the specific capacity. Đó, các bạn tính đi cái C của nó đi. So what does C equal to? You set 2000 equal to 10 times C times 2. That is correct. Chính xác. So basically C equal to 1000 divided by careful.
Delta T is actually 2 degrees Celsius. Cái delta T nó là 2 độ nha. And mass is 10 kg, 2000 joules. Nó phải là 20 chia cho 2000 chia cho 20. 2000 divided by 20, it's 100. 100 joules. 100 joules per kilogram degree Celsius. Are you sure about this? Con cũng ra thế thôi ạ. Sorry? Con cũng ra là 100. 100 joules. Because we don't have the answer. Chúng ta lại không có cái câu trả lời nha. So not sure exactly, but this one 2000 joules. Alright, good. Câu tiếp theo. Next one. Square pieces are cut out of the corner of a square sheet metal plate. Những cái miếng mà hình vuông được cắt ra từ những cái cạnh của một cái hình vuông, của một cái gọi là miếng kim loại hình vuông. The remaining plate is folded into a box in the shape of a rectangular cuboid. Những cái phần còn lại của cái miếng kim loại đó được gấp lại thành một cái hộp trong cái hình dạng của một cái hình cuboid, là cái giống như cái hình hộp á, hình chữ nhật á. What is the maximum volume of this box when the side length of the sheet metal plate is 30? Enter the answer nearest whole number. For example, 386. Bây giờ nó hỏi là cái thể tích lớn nhất của cái hộp này khi mà độ dài của một cái cạnh của cái sheet metal plate là 30. Tức là cái độ dài 30 nó bao gồm luôn cái xanh xanh này luôn nha. So it means that 30 include the blue part in here, okay? So you are asked what's the maximum volume of this box. Các bạn được hỏi là tính cái volume nó bao nhiêu. Okay. How do you know? Kiểu con sẽ gọi cái cạnh của cái phần màu xanh xanh ấy là x ấy ạ. Okay, thì call x as the part of this blue thing, okay? So what happened? Thì cái đoạn mà ở giữa hai cái hình vuông màu xanh thì nó sẽ là 30 trừ 2x. Right. So the part here basically is 30 minus 2x. Very good. So what happened Thì next? cái thể tích của nó thì sẽ là x nhân với thể tích của cái hình mà nó dựng lên thành cái hộp ấy ạ. Thì sẽ là x nhân 30 trừ 2x tất cả bình. Trừ đi 30 bình là bởi vì nó không có cái nắp nên phải trừ đi diện tích của một hình vuông ạ. Wait, cái thể tích nó đâu có tính dựa vào cái nắp đâu. Thế tức là nó không cần trừ đi cái nắp ạ? Cái hình nó không có cái nắp, nhưng mà thực sự là cái thể tích nó không có cần tính cái nắp. Em chỉ tính cái nắp khi mà em tính diện tích toàn bộ các mặt của nó thôi. So basically, there's no cover because this box actually doesn't have a cap. So, but you don't need the cap anyway because calculating volume, you don't need that. Okay, so what you said is that side length of the cuboid it's 30 minus 2x, right? Cái cạnh của cái hộp này là 30 trừ 2x, right? Is that what you say? 30 trừ 2x ạ, bởi vì cái cạnh it's bé minus ở 2x. It's minus 2x, very good. How about the height, cái độ cao của cái hộp thì sao? Cái chiều cao của nó thì chính là x, bởi vì Chính cái xác. cạnh của màu xanh. The height is basically x as well. Very good. Because you fold it up, right? Okay, so what do we have here? Volume of cuboid is actually equal to 30 minus 2x times
30 minus 2x and then times x. Is that? Okay, but you have to find the maximum volume of this box. Thì mình sẽ phải thử x ạ. Mình sẽ phải thử cái x. You have to try it out, of course. So, how do you test the x then? X nó sẽ phải bé hơn 15 thì con thử dần dần. Yeah, of course, the x has to be okay. So x cannot be too big, right? Cái x thực sự nó không thể nào quá to được, nó không thể nào là thực sự mình nghĩ theo cái hình này á. Well, Thành nghĩ là x nó phải nhỏ hơn 10. I think x has to be smaller than 10, I think. But you're right. X has to be smaller than 15 and then you try it out, right? But is there any other way to make it easier? Có cách nào làm dễ dàng hơn không? Hà, what do you think? Miss Hà, No, Mr. Hà. Sorry? I think I do the same way with mine. Alright, so we can try. 14. Yeah. We can try x values. Say, let's say how much? X cannot be 15 because otherwise we would not have the cube. Nếu mà x nó bằng 15 thì mình sẽ không thể nào có cái hình hộp này được. Because y 15 times 2 is 30. And if x is 30, 2x is 30, we would not even have a cuboid here. Nếu mà cái x nó là hai cái x nó cộng lại là 30 thì nó còn không thể nào có cái hình này luôn á. So let's say if x is 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 7. So you mean you have to try all of these values? Maybe. Okay, but this one it takes a lot of time, I think. Thế nó vô. So if x is 14, v equal to, would take a lot of time though. So 30 minus 28 is 2. 2 times 2 times 14 is going to be 56. And if x is 13, v equal to, have to go down here again. 26, so 4 times 4 times 13, it's gonna be 208. That's a lot, right? Now, if x is 12, what is v? If x is 12, v equal to what? 12, it's 24, so 6 times 6 times 12, it's gonna be 432. That's a lot, you know. Okay, so if x equal to 11, what do we have? V equal to 30 minus 22 is 8. 8 times 8 and then times 11 again. We have 704. Số bự lắm luôn các bạn. And then if x equal to 10, what is v then? So 30 minus 20 is 10 times 10 times 10 again. It's gonna be 1,000. It's just getting bigger, isn't it?
And 30 minus 18 is 12. 12 times 12 times 9. So you get 1296. I think this is the maximum maybe. If x is 8, v equal to 30 minus 16 is going to be 14. 14 times 14 times 8. It's 1568, even bigger. So càng ngày càng bự vậy. It's getting bigger and bigger. If x equals to 7, it's 30 minus 14. It's going to be 16. 16 times 16 times 7. You get 1792. So it's a long process, yeah. So 30 minus 12 is going to be 18, isn't it? And 18 times 18 times 6 is going to be 1944. If x equal to 5, v equal to... Mấy bạn ra cái đáp án là nhiêu ta? Dạ x bằng 5. Because if x equal to 5, it's going to be 2000. This is the biggest number, right? Okay, 30 minus 8, 22 times 22, and then times 4 again. You get 1936. So from this point on, it just decrease, right? Từ cái khúc này nó bắt đầu nó giảm dần nè. So you can see that x equal to 5 is the maximum. So is 2000 the answer? Yes. Because we assume that x is an integer. Chúng ta coi như cái x là một integer, nhưng mà lỡ đâu là số thập phân thì sao? What would happen if it's like, you know, 5.5 for example? Let's try it. 5.5 đi. If x is 5.5, it's gonna be times 19 times 5.5. Yeah, it's actually decreasing. Nó giảm. So what if x is 4.5? 4.5 thì sao? Let's say it's gonna be 9. So 21 times 4.5 it's gonna be, oh yeah, it's decreasing as well. Nó cũng giảm luôn, cho nên so the maximum number should be about 2000. But is there another way to make it less painful? Có cách nào để làm cho nó đừng có mà mệt mỏi này không? There should be another way, I think. Okay, now let's do the next one. There is water at the bottom of the cone. Có nước ở cái đáy của cái hình nón này. Calculate the volume of water when x equal to 10. Nó kêu tính toán cái thể tích của cái nước khi mà x bằng 10. Enter the answer nearest whole number without units cm square, for example, this one. Điền những cái con số mà số nguyên gần nhất mà không có cái đơn vị. So how do you do this one then? Keep thinking. Pythagore với lại Talet. Cái này dùng hai định. Pythagore và Talet. Okay, so basically what do we have here? Volume of the cone it's equal to a third of the height times the pi r square, isn't it? Nó là 1/3 của cái thể tích cái hình trụ luôn á. It's a third of the volume of the key of the what is it called? I forgot. Không phải 1/3 rồi ơi, nó cao có 10 rồi thầy. So trụ nó cao. Yeah, it's a third of that. It's a third of that. But remember, when you use the number 10 here, the r is not x, okay? It's not 10 again.
Nếu mình dùng cái con số chiều cao là 10 cm này thì cái R này không có bằng 10, nó không có bằng là cái con số 10 này đâu nha. Đúng rồi. It's not the same thing. R They bằng ask you to FE. calculate the volume of water only, okay? Nó kêu mình tính cái thể tích của cái nước thôi nha. So you can see that these bigger cube, bigger cone and the smaller cone, they are similar, isn't it? Cái hình nón mà bên ngoài, cái hình nón bự và hình nón lên nhỏ này nó đồng dạng nhau. So what does it mean? Their volume should also be proportional. Cái thể tích của nó cũng sẽ có tỷ lệ giống nhau. So basically, volume of the bigger cone divided by volume of the smaller cone. So 16 divided by 10 should be volume of big cone divided by volume of small cone, right? Isn't it? Mọi người đồng tình không? Hình như cái công thức So này sorry? thầy ơi, Yes? con nghĩ là cái công thức này phải là cái phần 16/10 nó phải mũ 3 lên nữa. Because this sorry 16 and 10 here is only the height, right? Nó chỉ là cái height này thôi. So this one and this one, it's increases. If h increases, this one increases with the same magnitude. Nếu cái h này nó tăng lên thì là cái v này cũng tăng lên cùng một cái biên độ như vậy thôi. Đâu phải nhân, đâu phải mũ gì đâu. So that's why I propose that 16 divided by 10 is actually is v big cone divided by v small cone. You understand what I mean, right? Tỷ lệ thuận nhưng mà nó không có cần phải mũ nữa, nó không có mũ nha, tại vì h là mũ 1, v cone có mũ 1 luôn. So basically, let's just do this one. So 1/3 big cone is like h is 16 centimeter, right? So times 16 pi r it's 5, right? 5 square. R lúc này là 5. And this one small cone, it's and the height is actually 10. Pi, sorry. But then we don't know. We don't know the new r, isn't it? But this one eliminate each other. So you finally will find what r is, isn't it? Cuối cùng các bạn sẽ tìm ra được cái r thôi. Kiểu gì thì kiểu. Oh, moment please. So you should find out that r equal to, chuyển cái r lên bên trên này. Like r move to the left side, so we have calculator. So 16 times 25, you get 400. And 400 move to ten moved here, 16 moved down, số 16 rơi xuống, số 10 đi lên, and then times another 10 here. Okay, so eliminate, so what we have, 400 divided by 16 is going to be 25, so square root of r is 5. Interesting. 5 cm. Tìm được cái r nhỏ, cái r mà của cái hình cone nhỏ này. This is the small r of the cone, right? So based on this one, you can find the v's of the small cone actually equal to 1/3 of height is 10, pi is 3.14,
and this one is 5 square. How much is that? 5 square 3.14 times 10 divided by 3. So 262, right? Nó làm tròn lên là 261 á. It's around 262 cubic centimeter, right? Các bạn ra được đúng số này không? Have you found the answer? Là 103.2 cm khối. 262, right? 262, right? Mai có ra được đúng vậy không Mai ơi? Thầy đợi con một tí. Okay, I'll wait for you. Don't worry, I'll wait for you. This is a hard one. Thầy có cách nào em share cái hình vẽ lên được không thầy? Sorry? What do you say? Em share cái hình mà giải cái bài này á. I already shared. Em share bài của em á thầy. What do you mean? Bài của Tức Hà là hả? dạ, tức là cái này nó em vẽ thành hai cái hình tam giác ấy. Let me see what you wrote here. Sao ra được R bằng 3.14 hay gì? Pi r square h, and this one it's 102. Listen, I don't know exactly, okay? Mà Hà ra bao nhiêu? Câu này không cần phải tính R đâu ạ. You don't need to find R, right? Mình có thể tính cái thể tích của cái big con, sau đấy mình nhân chéo cũng được. Oh yeah, we can calculate the volume of the big cone and then we compare to the small cone. We don't have to find R. Yeah. Nhưng mà cuối cùng kết quả ra bao nhiêu? What is the final answer? Nếu mà theo cái nhân chéo thì nó con ra là 83,3. What? Okay, so let's see. If x is 10, square is 100. And no, mình phải lấy cái đường kính của nó là 5 nha. Nó phải lấy cái bán kính là 5 nha. We have to find the radius is 5 square. And then pi is 3.14. And then divide by 3. But then you have to times the height, which is 16. Cái này là cái thể tích của cái cone lớn, phải không? This is a big cone volume, right? And then you times 10 divide by 16. Yeah, this is what I get. Nó vẫn ra được 2.62 nè. Nhưng mà tam suất ra. I think there's something wrong. Có thể nhiều khi em lấy cái này là cái công thức nó là R nha, chứ không phải là đường kính nha. Nó cho cái bài nó cho đường kính là 10, mình phải lấy cái là cái bán kính nha. So here the test gives you like the diameter. You have to find the radius to put in there. Okay, be careful. Okay. Mà Hà ra được nhiêu vậy? 103.2. Okay, I just don't know. But I think we can move on now anyway. Ok, chúng ta có một cái wheel, có một cái dạng mà giống bánh xe như vậy. We have a wheel like this. A wheelbase area. Chúng ta có một cái thể tích mà giống kiểu mà cái đáy của cái bánh xe á. When r equal to 10 cm. Big R, okay? Cái R lớn bằng 10 nè. Small r is 2. Round the answer to the nearest integer without units. Mình phải làm tròn số ra một cái số nguyên. Thì nó kêu là tính cái diện tích của cái bánh xe này nha. You have to find the area of this wheelbase. 153 này dễ. 153. Sorry?
153 bài này dễ. You think this 153 one is easy? Yeah. Có cái tính hình quạt cái này. S quạt. Well, but they also give you the degree here, you know. Người ta cũng cho mình cái độ này nè. So let's just say this degree, the combined together is 60 degree, right? Okay, so first thing first. Có hai cách tính này, một cách tính đầu là cách tính hình tròn, cái hình tròn to đùng á, xong trừ đi mấy cái hình lõm. Còn cách tính hai là cách tính cái hình tròn nhỏ cộng thêm mấy cái hình quạt ở ngoài. Cách nào cũng ra cái số 153. You get the answer is 153, isn't it? Yes. Yes. So this one is like 60 degree in total. Okay. This one it's like 10. This one it's 2. Thần quạt hả mà? Dạ, công thức hình quạt đó này. Alpha bằng cái độ chia cho 360 nhân pi nhân r bình phương. I got it. Ví dụ trừ cái lõm. Nó cái mảnh nhỏ cộng mảnh lớn phải không? Isn't it? The small piece plus the bigger piece. So the small piece here. So basically it's this one is 32 degree. This one is 28 degree. Okay. So 32 degree, it's 32 degree over 360 times pi and r square, isn't it? This is a small piece. Okay, calculator. So we have 32 divided by 360. It's gonna give you this one. Times 3.14. And times r here is 2, so 4. So what you get here, it's a 1.1164 cubic centimeter. That's a small piece. The bigger piece is gonna be 28 degree divided by 360 times now it's a bigger r, isn't it? Bây giờ nó là cái r lớn. It's gonna be I think you make a mistake here. Cái con số độ nó bằng nhau đâu nha. One is like 32, one is 28, okay? Be careful with the numbers. Làm hai cái số độ đều bằng nhau nha. Dạ, nhưng mà làm cả hai cách nó trừ đi cộng lại đều bằng 53 hết. Okay, if you want it that way. Cái hình tròn to trừ đi cái lõm, trừ cái lõm không tính, hoặc là lấy hình tròn nhỏ cộng thêm cái cánh quạt ở ngoài á, để là bằng ra đúng. Okay, if you want it that way, okay, fine then. You should speak English, you know. Remember, you are going abroad now. And the R is how much? It's 10, right? So 100. So it should be... Why is it so big? And then you combine them together. 1.1164. And you get this one. Together, combined together, you have 25.5386. And then you have, because this one is like 60 degree, so the whole graph, the whole thing, you have to times 6 as well. Phải nhân 6 lên. 153, yeah, it's about 153, right? Yeah, it's 153, good.
Cách nào cũng được. I think anyway we'll get to 153 anyway, I think. Oh yeah, okay. Alright, 153. Okay, let's move on to this one now. Okay, I have to make it smaller this way. Cho nó nhỏ lại đó. Okay, you have to solve the length of the side x of the triangle if the length of side A is 2. Đây, áp dụng công thức Heron là ra luôn. Yeah, you said you have to apply this and that, but what if people don't understand, don't have it, you know? Mình phải luôn luôn nghĩ đến những cái cách khác chứ đừng lúc nào có áp dụng công thức, you know. You have to find other ways to solve it. This is math, you know. How to find x. So this is 30. This is A, it's 2. This is 2. So it means that this triangle is isosceles. Tức là cái hình tam giác này nó là tam giác cân, isosceles triangle. So this means like 30, so 180 divided by, okay, minus 30. 150. 150 divided by 2, this is 75, isn't it? 75 nè. 75 degree. But you have to find the x here, isn't it? 120 There's a formula. Yes. Có thể dùng công thức sin á, hàm sin. Dạ, sin cái lộn cái bài khác. You can find x equal to 2 square plus 2 square. Is it plus or minus? I forgot. There has to be sine formula. Yeah, law of sine. Is it sine or cosine? I forgot. Nó có cái công thức mà tính mà nó giống như là cái lý Pythagore nhưng mà nó lại nó có cái phần sine nữa. There's a formula that has Pythagorean over there as well. I think it's cosine. Of course, it's cosine. I remember. Cosine. So you have to, what you have to do here, it's minus 2 times the two side times cosine of 30 degrees, isn't it? The least cosine, this is cosine rules. Tức là cosine rule là cái gì? Cái cạnh mà mình đang tìm x bình á, nó sẽ bằng là hai cái cạnh bên bình phương tổng của nó, hai bình cộng hai bình, trừ cho hai lần của cái hai cạnh bên nhân nhau, nhân cho cái cosine của cái góc mà nó nhìn thẳng vào cái x á. So cos 30, how much is that? It's square root of 3 divided by 2, isn't it? Sin 30 thì là bằng 1/2. Thì là cos 30 phải ngược lại 3 căn 3 chia 2 nha. Cos 30 is actually the square root of 3 divided by 2. So this one is 8. This one is for 4, it's 8. So 4. Sin cos làm trên tam giác vuông là thầy. Trên không. Cái này cái định lý sin với cosine này nó xài cho tam giác gì cũng được nha. So the cosine and sine rules can be used for any triangle, okay? Any kind of triangle.
So, like for example, look at this one. This is a right triangle, right? Đây là một cái tam giác vuông đúng không các bạn? Thì bây giờ, so we know that, how do you find BC? BC is actually square is equal to AB square plus AC square minus 2 times AB times AC times, oh my god, no, I don't want this one. Times cosine of the 90-degree angle, right? But you know that cos 90, sine 90 is 1, cosine 90 is 0, right? Sin 90 thì bằng 1, cosine 90 sẽ bằng 0. So this whole thing is 0, isn't it? So you have this one only. Chúng ta sẽ còn cái này không? What is this one? This is Pythagorean theorem. Đây là cái này là định lý thi Pythagore nè. Nhưng mà định lý Pythagore chỉ áp dụng với lại cái tam giác vuông mà thôi. Remember that Pythagorean theorem, it's only applicable to right triangle, right? But you can apply cosine rules to any triangle. Cosine and sine rule. Luật cosine và luật của sine có thể áp dụng với tất cả mọi tam giác nha. Đó, Hà hiểu chưa? You understand it one, right? Không, tức là làm cái tam giác này mình kẻ cái góc 30 độ chia đôi ra, xong tính cái đường cao với cái đáy là ra thầy. Mình chỉ cần tính cái x đó, cái x có sẵn rồi, tính cái đường cao là ra thầy. Well, what do they ask you? They only ask you for the x, isn't it? Yeah, I think your way also works too. Thầy nghĩ là cách của Hà cũng ổn. Thì you can do that. Dạ, tại sin 15 độ, chia đôi cái đó sin 15 độ xong rồi bằng đối chia sin bằng đối chia huyền. Yeah. Oh yeah. You can split this one. Okay, alternatively. Đúng đó. Ra luôn á thầy, một công thức một ra. Alternatively, you can just divide this one and this one is. Đúng rồi thầy. Cái góc ngay như 50 độ là 15 độ. Dạ, đúng rồi. So alternatively, you can do that. Sine of this 15-degree angle, it's equal to x divided by 2 divided by đối trên huyền. So it's gonna be x divided by 4. And you find x, isn't it? Yes. Well, you can do this, or you can apply cosine rules, or anyway, yeah. Nhiều cách. Okay, let's continue. What is this? Calculate the ratio of the area of an equilateral triangle inside a square to the area of the square when x equal to 15. Các bạn phải tính cái gì? Tính cái tỷ lệ. Tính tỷ lệ nha, của cái diện tích của một cái hình tam giác mà đều. Equilateral means all the sides are equal, okay? Tất cả các cạnh đều equal, đều bằng nhau. Equilateral tức là tam giác đều. Inside a square to the area of the square when x equal to 15. Tính cái tỷ lệ của cái diện tích của cái tam giác đều bên trong cái hình vuông này trên cái diện tích của cái hình vuông khi mà x bằng 15. So you have to find what? The ratio? Area of the triangle and area of the squares. Very good. That's what they ask you. My handwriting is getting worse. Viết trong mấy cái máy tính bảng này chữ viết mình ghê quá. Okay. X equal to 15, isn't it? So this is a hard one.
Not hard, not hard. Tính công thức hero đó thầy. I don't know that formula though. So we Căn know P that this is 60, another 60 degree, and we have this one is x, one also is x. Cạnh của tam giác cũng bằng x luôn ạ. đúng rồi, cạnh tam giác bằng x. Yeah. Interesting. Yes. So if here you draw a height. Có công thức của tính cái tam giác đều ạ, bằng a bình căn 3/4. Thì cái a sẽ là cạnh của tam giác ấy. Oh yeah, right. So area of the this one is gonna be x, half of x times the height, right? And area, this one is of course x times x. And the height here is basically because this one is 60 degrees, so h is what? Cái h này nó sẽ có quan hệ là căn 3/2 so với lại cái cạnh nhỏ này, đúng không mọi người? Yeah. So x here is gonna be square root of 3 divided by 2 of the small little side here, so it's gonna be x divided by 2, because this one is x divided by 2, right? Cái khúc này là nó sẽ có quan hệ gì? Căn 3/2 thôi, tại vì góc 60 độ này, this is 60 degree, so it's gonna be like this. Do I make a mistake somewhere? I wonder if I make a mistake somewhere, because I can eliminate them now. So it's gonna be, is it square root of 3 by 8, is it? Not sure, okay? Not sure if I make a mistake somehow. Đối trên... Okay, let me check again. So tan of the 60 degree is gonna be opposite is h divided by adjacent is x divided by 2. Tan 60. Calculator, tan 60. Tan 60, moment please. Cái này là căn 173, so about 1.73 something. And then times 2 is gonna be times 2 times x is gonna be h. So this one times 2 căn 3/2 nhân 1/2 nữa. If I check again. I don't like to use this kind of calculators. Whew. It's annoying. Anyway, mấy bạn ra được ratio bao nhiêu? What's your ratio? Class, hello? Yes. I can't hear you. Ra được nhiêu mọi người? And if I plug this one into the ratio,
It's gonna be h is yeah, I still be able to eliminate them all. And what you have here, it's just 1.73. Okay, so what is square root of 3 then? I need scientific paper, I think. Scientific. I think square 3 divided by this one is gonna be almost, maybe I make a mistake somewhere. Cái câu này hơi kỳ kỳ, right? Một bảy ba chia 8 nó ra được 0.20 mấy. But it doesn't look right. Something doesn't look right. Cái ratio ra 1.7 nó mới đúng nha, khoảng vậy đó. I think the ratio is about 2 decimal places, 1.7 something. Because if you apply tangent, yes, đối trên kề, opposite divided by hypotenuse, tan 60. And then divide by 2. Oh, this one has to be divided by 2, not times 2. I got it wrong over here. So 173 divided by 2, it's 0.866x. Divided by x times x. So what you get by the end should be 0.43 mới đúng nha, I think. Tại vì các bạn coi cái hình á, các bạn có thể đoán được là cái diện tích này nó cũng cỡ khoảng bằng nửa cái hình tam giác, cái hình mà square bên ngoài, đúng không mọi người? Yeah. You can guess that this area of the triangle is actually about half of the area of the square around it, right? Cho nên thầy nghĩ là khoảng 0.43 gì đó, I think. Okay, any question, class? Otherwise we can continue. No question. Anyway, let's Okay. continue now. Nó cỡ khoảng nửa đó, it's about half. So I think. Alright, let's do another one, hard one. Okay, they ask you to do what?
Okay, calculate the area of the triangle if x equal to 429 meter. Nó kêu tính cái diện tích của cái hình tam giác này nếu mà x bằng 429 mét. Give the answer in hectare, ok? Mình viết là cái answer nó tính bằng hectare nha. To one decimal place without unit. Ha. Tính bằng hectare mà một cái decimal place tức là nó chỉ lấy được có một cái chữ số thập phân thôi nha. Okay, so my drawing's getting terrible. Nếu mà các bạn thử á, thì cái góc trên đây nó không phải 90 độ đâu. This angle over here, you can try it. It's not 90 degree. I tried because I tried Pythagoras theorem. It doesn't. It's not. So you have to find the area in a way. Maybe draw the height here. Okay, according to cosine rules. I'm trying to find this angle here. Okay, so we should have. I hate this big number. Really, I do. 600 square it. Oh well. You found it.
But then cos alpha is what? Cos alpha is basically kề trên huyền, right? It's Yes. the this part. Let's call it ABC, okay? And then D here. Áp dụng công thức tính diện tích tam giác khi biết ba cạnh nè. Áp dụng xong mình thế số vô, khỏi phải tính mất công. You said what? Mình áp dụng cái công thức mà tính diện tích tam giác khi biết ba cạnh đó này. I know, but the problem is most people wouldn't understand, wouldn't remember the formula. Lúc nào cũng công thức là thế nào mà nhớ được, trời ơi. Nó phải có cách nào khác để đi vòng vòng xung quanh nếu mình không nhớ công thức. Không nhớ làm vậy hơn đó thầy, chứ làm cái này lâu lắm đó thầy. I know it, but it's, you know, the whole thing about math is to find ways to do it. If you don't remember, toán nó làm gì? Để mà tìm những cách khác để có thể giải quyết vấn đề nếu mà mình không nhớ được công thức hay là cái gì đó. Tại vì làm sao mà mọi người cứ luôn luôn nhớ công thức được? Nobody can just remember everything, you know. Thấy người ta hay hỏi về mấy cái diện tích tam giác này thầy, nên nốt lại mấy cái công thức mà mình nên nhớ. Right. Or there's another easier way. So Yeah. sine of alpha. You know that sine plus cosine is equal to 1, right? So sine square of alpha will be equal to 1 minus 0.52287. Square root of that. You get 0.6907. But then sine alpha will be h divided by huyền là đố trên huyền là 409. So basically 0.6907 times 429 will be equal to h. So h should be 296.33 meter. We found the height. So the area should be equal to half of the 700 meter thing times 296.33 square. So no, not square. Okay, and this one is times 700, but half of that is 350. Should get to 103,715.5 hectare. Interesting, I got a different answer. Maybe I did something wrong along the way, I don't know. Let's see. Probably did something wrong along the way. Okay. Oh, I did something wrong over here, I think. It's a cosine 0.52287. I have to square it. And then 1 minus that. Chỗ này hay bị sai cái chỗ nào đó, chỗ này nè. There's something wrong over here. So I think 0.52287, square it. This one it's 0.27339. So 1 minus 0.27339 should be this one. And square root of this one should give you 0.85241 something.
Okay. Should give you this one. 365.686. Times 350. 127.000 gì đó. Nó vẫn ra, it's about 127 something. Mai ra nhiêu vậy Mai ơi? 127988 á. Yeah. Around the same, yeah. Đúng rồi, 127 chấm bao nhiêu á. Hà ra bao nhiêu vậy ta? Sao ra được con số này hay vậy? Ta tính cái công thức này không hiểu sao nó ra nhiều dữ vậy. I have no idea. Mấy ngàn, 120 mấy ngàn đúng, tại vì cái chiều dài đường cao nó cũng tương đương với một cạnh đó này. I think because the height is basically, yeah, around 365 something. Would make sense. Cái height này nó phải 365 gì đó, nó make sense. Tại vì nó phải nhỏ hơn chút xíu so với lại cái cạnh mà 200, cạnh AB này nè. Khoảng đó. Yeah, it's a bit smaller than AB. I think it makes sense now. But why your area is so big? I don't know why. Tại sao cái area của Hoàng Hà ra nhiều dữ vậy? Wow. Công thức này nó lại ra nhiều, chắc nhân sai. Hà kiểm tra lại xem cái quá trình làm có bị sai chỗ nào. Dạ. 29. Bấm máy tính sai. Oh, there you go. Wrong calculation somewhere. Okay, the answer should be 127 something thousand. 127.900 mấy á. And remember, you have to give the answer in hectare to one decimal place, okay? Mình phải ghi ra cái câu trả lời đến hectare là lấy một con số thập phân thôi nha. One decimal place. So 0.9 something. Alright, calculate the area. Okay, next one. Calculate the area of the triangle when x equal to 12. Nó kêu tính cái diện tích của cái hàng tam giác này khi mà x bằng 12. Round the answer to the nearest integer without the unit. Phải làm tròn số đến cái số nguyên gần nhất mà không lấy đơn vị. Okay, I'll use a different number, a different color then. Dùng màu khác. 85. 85 mét vuông. 60, 45. X is 12, right? Nó có một cái nó gọi là định luật sign rules in any triangle. So basically, for example, AC divided by the sine 45 is equal to, say, BC divided by the sine of this one is how much? 108 trừ cho 60. 180 minus 60 is 120. 120 minus 45, it's gonna be 75, right? So sine 75 degree equal to AB divided by sine 60. Đó, mọi người nhớ công thức sine này chưa? Remember the sine rule, no?
But what is useful here? Mình phải xem cái gì đó hữu ích để mà có thằng xài được nữa. AC bằng thường 12. Sorry? Mình dùng nhân chéo tại vì có AC rồi. Yeah, we probably will be able to find out BC and then AB as well. But what can we do after that? Tìm được BC với AB bằng cách nhân chéo rồi thì sau đó làm cái gì? Yeah, that's the thing next. Cái quan trọng là tiếp theo làm cái gì á. You know. Actually it's easy. I think we can probably find a height here. You know. Phải tìm được cái đường cao này, yeah. So we need to apply this one then. Okay, AC it's 12. Sine 45 it's square root of 2 divided by 2, căn 2 chia 2. And BC it's what we have to find. Calculator, we love you. Sine 45. And không chấm cốt của A nhỏ là 30 độ, cốt 30 độ bằng kề chia huyền bằng đường cao chia cho AC luôn, là tính được đường cao luôn. Oh, you're right. This little angle is actually 30 degrees. Very good. You found it. Very good. Maybe we don't have to do this way. We can just do another way. So, very good. You're very perceptive. And cos 30 is actually square root of 3 divided by 2. And then times 12 is going to be h. It's going to be 6 square 3. We found h. And then, but we still need to find BC anyway. Mình vẫn phải tìm BC thôi à. We still have to find BC anyway. So it's gonna be 12 sine 75 degree divided by sine 45 degree. So sine 75 it's like 0.9659. Sine 45 it's 0.7071. Times 0.9659 and divided by 0.7071 should get to 16.392. Yeah, it makes sense. Nó nghe có vẻ có lý. It makes sense because 16 point something compared to 12 here, right? Nghe có vẻ có lý tại cái khúc này là nó 75 độ, nó nhìn cái góc này 75 độ luôn nè. This BC actually looked by the 75 degree angle. This one is 12, which looked by a 45 degree angle. Makes sense. So area equal to half of height. It's 6 square 3 times BC. It's 16.392. Is going to be equal to what? This one times 3 times square 3. It's no, not this one.
1.7 nhân cho cái 49.176. It's gonna be about 85 85 point. cái này là một nearest integer, okay? So it's gonna be 75, okay? 85, about 85 meters square meter. This one actually is a bit easier than the other one, right? Cái bài này có vẻ nó dễ hơn chút xíu so với bài kia. Okay, let's continue now with this. Same thing, I guess. But we are not given anything else. Chúng ta không được coi gì khác. It's just this. Calculate area of a triangle if x equal to... Ủa cái này, cái bài này hình như làm rồi không ta? This we did it before, right? Yeah. We did it already. Okay, let's do this one. Which of the following expressions correspond with the red line gx shown in the figure below? Cái biểu đạt là theo đây. Nó tương xứng với cái đường màu đỏ đỏ gx được thấy trên cái hình bên dưới này. So the figure is not really you know, easy to see. Let me just zoom in. There you go. Không dễ nhìn lắm. Let me just zoom in here. There you go. The red line, okay? Cái biểu đạt nào nó tương xứng với cái đường màu đỏ nha. You have to find the red line. So how do you do this one, class? What do you think? Thay y bằng thay g bằng 0 hoặc với lại thay z bằng 0 này. Ra Yes. gx First thing 0,25. first, just like find the if x equal to 0, what is g? Yeah, if x equal to 0, you should have thế không vô từng cái. So if like z or x equal to 0, you can just substitute that to each of those things, and you find out that if z is 0, gx is minus 3, which is not the case in the first one, not the case in the second one either. Yes. Wait, the second one is actually good. Cái gx equal to 4z plus 3 này nó lại tốt nha. Thì nó vẫn là bằng 3 nè, nếu mà z bằng 0 là bằng 3, đúng rồi nè. So we can eliminate the first two already. Có thể loại được hai cái đầu tiên rồi đó. So we have two options left. Là hai cái bên phải. We have two options left here. And then there is one more thing we can do is to try the value of x equal to minus 4 to see if gx will be 2. Mình thử cái giá trị ngay cái chỗ này nè, cái dấu mà ngay chỗ này nè. Like trừ 4 và 2 á, các bạn thử giá trị trừ 4 và 2 xem. Try minus 4 and 2 if it's applicable to each of them. So minus 4 times 4 is minus. You will find that the equation upper here is not applicable. Bạn sẽ thấy được là cái phương trình gx bằng 4z cộng 3 này nó lại không ứng dụng được, nó không có ứng nghiệm nếu mà mình cho cái giá trị x trừ 4 và 2 này vô, nó sẽ không ra. But this one minus 4, right? It's minus 1 plus 3 is going to be 2. Sorry? Cho gx bằng 0 luôn. Nếu mà em cho gx bằng 0 á, cái đường này mình biết cái cắt ở đâu. Nó nếu mà bằng 0 thì là... nó chắc chắn nó không cắt ở 3/4 trừ 3/4, vậy là cái phương án sau là đúng. Đáp án cuối cùng là đúng, cái 0.25x cộng 3 là đúng nè. Là đúng. Yeah, this one, the last answer is correct.
Tại vì mình thử cái giá trị, nếu mà mình thử cái giá trị trừ 4, 2 này vô, nó lại ứng nghiệm đúng. Nó là duy nhất thôi à. So if you plug in the value minus 4, 2 in there, it's the only thing that applicable. So the answer is this. Okay. What's this? Below is a graph of the function f. Choose the right option. Wow. We have lim now. Remember limit? Giới hạn. Good. Ok, mấy bạn có nhớ cái dấu cái chỗ mà dấu chấm mà cái mà nó đen đen này với lại cái chấm trắng này là nghĩa là sao? You remember what this symbol means? If it's like dark, it means that value can be reached. And if it's white like this, it means that value can never be reached. Nếu mà nó là cái chấm đen như vậy thì cái giá trị này nó sẽ đạt được. Còn cái chấm mà nó là cái màu mà nó trắng trắng như vậy tức là giá trị không bao giờ đạt được. Isn't it? So what is a limit? If x reaches minus infinity of fx. Giá trị nếu mà cái giới hạn khi x tiến đến trừ vô cực của fx là bao nhiêu? So if x is moving all the way to the left, nếu mà x này chuyển qua về phía bên trái, trừ vô cực ở bên trái cùng ngoài cùng, thì là cái giá trị fx này là tiến bao nhiêu mà các bạn? Because you can see that if x is moving to the minus negative, it's gonna move to the left. But what is the limit of this one? Nó chính là số trừ 4 đúng không mọi người? Tại vì cái đường này nó có luôn nó là như vậy. Ở cái chỗ trừ 4 đúng không mọi người? It's gonna be minus 4, isn't it? Tại vì cái đường này luôn nó sẽ ở LL khoảng trừ 4, tức là cái giới hạn của nó sẽ là cái chỗ trừ 4 luôn. The limit of this one is gonna be around minus 4 because this one it's always around that. Okay, next one. Lim if x move to 0 of fx. Giới hạn khi x tiến đến 0 của cái fx là bao nhiêu? So if x is about 0, reaching 0. But there is something else I cannot see. Nó có một cái gì đó, nó có dấu gì đó ở đây là mình không nhìn thấy rõ. Hình như không cộng với không trừ thì phải. It's like 0 plus or 0 minus, something like that, I think. Không thấy đâu. Thấy không? Có thấy nó ghi cái gì không? You see what it is? Anyway, what is f0? Giá trị f khi mà x bằng 0. What is f when x equal to 0? Nó phải là bằng trừ 2 đúng không mọi người? Chứ không phải là trừ 3. Tại vì cái con số mà cái chỗ mà dấu hiệu mà nó đen đen như vậy tức là nó đạt được cái số đó luôn. Because when it's dark like this, it means that value can be reached. So f0 is minus 2, isn't it? Nhưng mà mấy cái chỗ này nó không có rõ ràng, nó in không có rõ ràng, không nhìn thấy được. We cannot see very well over here, like what, yeah. Anyway, limit. Anyway, let's just move on now. Oh, it's the same thing. Okay, we have something here. Below, I think R, below is or R graphs A to C of the three functions. A is green, B is blue, and C is orange. Cái đường này là green nè. This is green, okay? This is blue and this is orange. Which of the above graph correspond to the function 2 to the power of minus x?
cái graph nào trên đây nó tương xứng với cái hàm 2 mũ trừ x? Mũ trừ tức là sao mọi người nhớ không? Mũ trừ là 1 phần 2 mũ x. Sorry? 2 mũ trừ x là 1 phần 2 mũ x. Right, exactly. 2 to the power, so basically 2 to the power minus x is actually equal to 1 over 2 part of x. But what can we use? What can we do with this one? Okay, apply something. But we cannot even see this graph. It's so blurry. Cái nào là tương xứng với cái này thôi? Không thấy được luôn á. We cannot even see. So cứ coi như này là một đi. Let's consider this is one, okay? 1, 2, 3, 4. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6 something. Okay. 1 phần 2. If Cắt tại 1 phần. Nếu x bằng 0 thì sao? 2 mũ 0 là bằng 1. 2 mũ 0 bằng 1 đúng không mọi người? If x equal to 0, fx equal to 1. Is that? Which one? If x equal to 0 or 1, không có cái nào luôn á. I don't think there's anything. Because they don't reach that value, I think. Moment. Hoặc là không là cái chỗ cắt nhau đó là số 1 đó. Maybe this one is one, I think. I think this one is one, yeah. Tức là nó Chỗ là một trên trong là hai cái đường xanh hoặc là một cái đường xanh dương, xanh lá à. So this one is one, I think. So it means one of those green or blue line, I think. But then try another value. Thử một giá trị khác xem. So if this one is one, this one is two, isn't it? Nếu mà cái chỗ cắt nhau là số 1 đi thì cái chỗ mà dưới này nè, cái giá trị đầu tiên này là số 2 mới đúng nhá, right? You think so? Okay, if this one is, oh my God, I hate looking at past paper sometimes. Đôi khi mấy cái past paper này cái chất lượng hình ảnh nó thấp lắm luôn á. If x equal to 2, fx equal to 1 over 1/4 là 0.25, 0.25. I don't think we have any, right? Không có, chất lộn gì rồi đó. I think there's something wrong. Cái hình này nó không có rõ ràng. There's a problem. Its picture is not so clear. Nếu mà hình không rõ sao học trời? If it's not so clear like this. Anyway, the whole thing is just to plug in like, you know, values to find the graph. Nguyên cả cái vấn đề này chỉ có cách là mình plug vô thử một cái giá trị nào đó trên đây, xong mình nó thỏa thì là coi như là nó thôi. Anyway, let's just continue now. Let's do this one. John wants to purchase a card from a seller to play a card game. The seller charges a one-time service fee for processing the purchase of the cards. John muốn mua những cái thẻ bài từ một người bán để chơi cái trò chơi bằng thẻ, chơi trò chơi card game. Cái người bán này họ, this one is not changes, I'm sure it's charges. Cái chỗ này viết sai chính tả nên nó phải là charges mới đúng. Cái người bán này họ charge tiền một cái phí dịch vụ một lần để mà xử lý cái chuyện mua bán những cái tấm card đó. The equation D equal to
to 15x plus 12. Represent the total amount D in dollars John will pay for X cards. So what does 12 represent in this equation? Thì cái phương trình là D bằng 15x cộng 12 này thì nó đại diện đây là gì? Tổng lượng tiền dollars mà John sẽ trả cho X cái bộ cards mà ảnh mua. Thì cái số 12 này đại diện cho cái gì? The amount of service fee in dollars. Very good. It's the amount of service fee. Nó chính là cái phí dịch vụ á. Okay, what do we have here? Oh, hàm sin. The figure below show a graph of the sine curve y equal to a sine of b times x minus c, where the unit of the angle x is radian. Đơn vị của cái góc x nó chính là tính bằng radian. Ví dụ trừ 3pi chia 4 nè. This one is minus 3 pi divided by 4. Amplitude A is a positive number. Cái số A nó là cái biên độ, nó chính là một cái số dương. Constant B is a positive number, constant C is a positive number. Hằng số A và B đều là số dương. What is the equation of the sine curve in the image? Nó hỏi là cái hình này trong hình này. Thì cái công thức của cái phương trình của cái hàm sine này là cái gì? Đó. So we see this one as moment, please. Pi divided by 4, this is minus 4, this is minus 3 pi divided by 4, and this is 4. Đó tất cả những số nó cho. Này giờ coi như là nếu mà x bằng trừ 4, x bằng 0 đi thì y bằng trừ 4, right? So here if x equal to 0, this whole thing should be minus 4. So we have a sine b times x is 0, y equal to minus 4. It's not very useful, to be honest. Cái biên độ, so basically A is the magnitude, right? So it means like how high can the wave reach. Cái biên độ nó chính là cái độ cao của một cái đường này, nó cao đến mức nào, biên độ. So you can see here it can reach up to 4, right? So A should be 4. Cái biên độ là cái độ cao của cái đường này thôi, thì A nó khoảng là từ 0 đến 4 nè, 4 nè. So you can see this one, it's sine B. Okay, this is the first thing we know about it, okay? Và cái sin nào bằng trừ 1 mọi người? What kind of sine equal to minus 1? Bạn nào bấm máy giùm mình, cái máy vi tính trên cái calculator nó không có tính được cái vụ đó. Tính ra góc được. Sin mấy bằng trừ 1? Sorry? Sin bằng trừ 1 á thầy. Sin mấy bằng trừ 1? Thì mình có bấm dấu shift, bấm shift xong rồi sin
Mở ngoặc, trừ 1, đóng ngoặc. Bấm máy. Dạ. I need Mở you ngoặc. to help me calculate this one because my calculator sucks. Oh dear. Mấy bằng trừ 1. Oh well. Trừ 90. Sorry? Trừ 90. Bằng góc trừ 90 đúng không? Vâng. So okay, we got something. At least we got something. So it means B times C equal to 90. At least we have this one. Ít nhất cũng ra được cái này. Oh well, what's the next one? Let's see if we take the value of pi divided by 4, okay? Mình lấy cái góc mà pi chia 4 này đi, 45 độ. So if x is pi divided by 4, y should be 0, right? Nó sẽ bằng 0, y bằng 0 lúc đó. And a is still 4. Okay. So for sine b times x, it's pi divided by 4 minus c, and this whole thing is actually equal to 0. Nguyên cái đống này nó bằng 0. So it means sine b times pi divided by 4 minus c to 0. Sin mấy bằng 0 mọi người? Chính là 0, right? Sine of what equal to 0? So it means that b pi divided by 4 minus c actually equal to 0 as well, isn't it? Do you agree with me? And so you can find out that pi divided by 4b minus bc equal to 0. But here we can plug bc in here. Mình có thể gắn cái bc vô đây. We can plug bc over here, over there. So it means pi divided by 4b equal to, cái này trừ 90 chuyển qua là 90. It's gonna be 90. So this one minus bc is actually minus 4, minus 90, but move to the right side, it's gonna be 90. So what is b then? B bằng 90 chia Moment, I think over here we have to apply it as this one. Cái chỗ này, một cái số này mình phải không được 90 đâu nha. It has to be over here minus p divided by 2. Tại vì 90 là pi chia 2. 90 degrees pi divided by 2. We have to plug it in like this. So b equal to 2, isn't it? Yeah, b equal to 2. We found b, we found a already, so we need to find c. Plug this one back into here. What do we have? Gắn này vô lại, mình sẽ kiếm được là c will be equal to pi divided by 2 divided by b is also 2. It's gonna be, we found c already. Nó ra chưa mọi người? We found ABC already. So what is the equation of a sine curve image? It will be 4 sine B là bao nhiêu? 2 and then x minus c, it's pi divided by 4. Close. Đó, cái này là đáp án đúng á. 4 sine to something. Nó ra cái con số nhìn đẹp đẽ như vậy là biết đúng rồi. If the number looks nice, it's probably the answer. Không biết mọi người ra được đúng không?
But I think this is the answer. Okay, 3 giờ rồi. It's already 3 o'clock. Whew. A lot of headache, right? Yeah. We need more. We need more to solve. Còn 4 bài nữa thôi. Okay, but we'll probably do this one on Wednesday, okay? Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.